có thù bằng gì với mi gây sự với ta răng. Ai bảo mi cướp con khuê của tao nha. Mày cái đéo gì? Mày tin tao gọi má chó đi. Mày đừng có chửi bậy. Để tao rủ bọn đồng bọn của tao quẳng chết mày. Tao gọi học trò tao ra bây giờ. Ây da. Sợ đéo đi. Đủ má tao mày. Mày luôn đó. Chết mẹ mày đi. Ây da, mỏi tay quá ta. Ăn trưởng giỏi nè. đánh tao đi mày. Ui da. Mày nhá, mày đánh tao. Mày đợi đó. Xem tao đây. Chết mẹ mày đi. Chết rồi. Lõm ngực rồi. Ngực của mày làm sao bằng ngực tao. Tao thắc mày luôn. Chết tao rồi. Chết Con này rồi. mặn quá. Mày nhớ mặt Mày tao đợi nha. đó. Tao đi đó. Đi. Đừng lại. Đừng lại nhắn lên. Tao coi học trò tao ra bây Chết giờ. mẹ tao rồi. Có phải chạy nhanh quá. Mi đừng lại nhanh lên. Còn nợ tao 5.000. Nhanh lên trả bố mày đi. Bố mày đéo có tiền. Đéo có mình phải ra. Tao gọi đàn em tao ra bây giờ. Tao không phải đàn em tao mà đi đuổi tao đấy. Có này khỏe quá, có này trâu.